niềm vui trong ánh sáng. Em luôn sống hoa tươi, em luôn sống nơi nơi. Sống nơi nơi. Ta thu vào ống kim lưu danh đến muôn đời. Nào anh em ta cùng nhau sánh vai, cùng tiến bước trong mình mình năm mai. Hoa quê sắc rung rinh đón chào, chim đua hót tung tăng reo mừng. Thưa quý vị quan khách, xin được nhắc tới chung khúc VNPS Hành Khúc được sáng tác bởi thầy Trần Kim Bài, và thầy cũng là người soạn hòa âm và hướng dẫn cho ban học ca VNPS, mà lát nữa đây chúng ta cũng sẽ có dịp thưởng thức những bài học ca do thầy Trần Kim Bài hướng dẫn. Xin quý vị một tràng pháo tay cho trân trọng đến với thầy Trần Kim Bài cùng ban học ca VNPS.